Một trong những vấn đề với phát hiện đối tượng, như bạn đã thấy, là mỗi ô lưới chỉ có thể phát hiện một đối tượng. Nếu một ô lưới muốn phát hiện nhiều đối tượng thì sao? Đây là những gì bạn có thể làm. Bạn có thể sử dụng ý tưởng về hộp neo. Hãy bắt đầu với một ví dụ. Giả sử bạn có một hình ảnh như thế này, và trong ví dụ này, tôi sẽ tiếp tục sử dụng lưới 3x3. Hãy chú ý rằng điểm giữa của người đi bộ và điểm giữa của xe hơi gần như ở cùng một vị trí, và cả hai đều rơi vào cùng một ô lưới. Vì vậy, đối với ô lưới đó, nếu y đầu ra vector này, nơi bạn đang phát hiện 3 lớp người đi bộ, xe hơi và xe máy, nó sẽ không thể xuất ra 2 phát hiện. Vì vậy, tôi phải chọn một trong 2 phát hiện để xuất ra. Với ý tưởng về hộp neo, những gì bạn sẽ làm là xác định trước 2 hình dạng khác nhau, được gọi là hộp neo hoặc hình dạng hộp neo. Và những gì bạn sẽ làm bây giờ là có thể liên kết 2 dự đoán với 2 hộp neo. Và nói chung, bạn có thể sử dụng nhiều hộp neo hơn, có thể là 5 hoặc thậm chí nhiều hơn. Nhưng đối với video này, tôi sẽ chỉ sử dụng 2 hộp neo để mô tả dễ dàng hơn. Vì vậy, những gì bạn làm là bạn xác định nhãn lớp, thay vì vector ở bên trái. Về cơ bản bạn lặp lại điều này 2 lần. Vì vậy, bạn sẽ có PC, BX, BY, BH, BW, C1, C2, C3, và đây là 8 đầu ra liên quan đến hộp neo 1. Và sau đó bạn lặp lại PC, BX và vân vân xuống đến C1, C2, C3, 8 đầu ra khác liên quan đến hộp neo 2. Vì hình dạng của người đi bộ giống với hình dạng của hộp neo 1 hơn hộp neo 2, bạn có thể sử dụng 8 số này để mã hóa rằng PC là 1. Vâng, có một người đi bộ. Sử dụng cái này để mã hóa hộp giới hạn xung quanh người đi bộ, và sau đó sử dụng những cái này để mã hóa rằng đối tượng đó là người đi bộ. Và sau đó, vì chiếc xe, hộp xung quanh chiếc xe giống với hình dạng của hộp neo 2 hơn hộp neo 1. Sau đó bạn có thể sử dụng những thứ này để mã hóa rằng đối tượng thứ 2 ở đây là chiếc xe. Và có hộp giới hạn, và vân vân, là tất cả các thông số liên quan đến chiếc xe được phát hiện. Vì vậy, để tóm tắt, trước đây, trước khi bạn sử dụng hộp neo, bạn đã làm như sau. Đó là đối với mỗi đối tượng trong tập huấn luyện. Trong hình ảnh tập huấn luyện, nó đã được gắn cho ô lưới tương ứng với điểm giữa của đối tượng đó. Và vì vậy, đầu ra Y là 3x3x8, bởi vì bạn có lưới 3x3, và đối với mỗi vị trí lưới, chúng ta đã có vector đầu ra đó. Đó là, bạn biết đấy, PC, sau đó là hộp giới hạn, sau đó là C1, C2, C3. Với hộp neo, bây giờ bạn làm như sau. Bây giờ, mỗi đối tượng được gán cho cùng một ô lưới như trước đây, được gán cho ô lưới chứa điểm giữa của đối tượng đó, nhưng nó được gán cho một ô lưới và hộp neo với IOU cao nhất với hình dạng của đối tượng. Vì vậy, bạn có 2 hộp neo. Bạn sẽ lấy một đối tượng và xem. Vì vậy, nếu bạn có một đối tượng có hình dạng này, những gì bạn làm là lấy 2 hộp neo của bạn. Có thể một hộp neo có hình dạng này, đó là hộp neo 1. Có thể hộp neo 2 có hình dạng này. Và sau đó, bạn xem hộp neo nào trong 2 hộp neo có IOU cao hơn với hộp giới hạn thực tế. Và bất kể là cái nào, đối tượng đó sau đó không chỉ được gắn cho một ô lưới, mà là một cặp. Nó được gắn cho một ô lưới, dấu phẩy, cặp hộp neo. Và đó là cách đối tượng đó được mã hóa trong nhãn mục tiêu. Và bây giờ đầu ra Y sẽ là 3x3x16, bởi vì như bạn đã thấy trên slide trước, Y bây giờ là 16 chiều. Hoặc nếu bạn muốn, bạn cũng có thể xem đây là 3x3x2x8, vì hiện có 2 hộp neo và Y là 8 chiều. Kích thước của Y là 8 là do chúng ta có 3 lớp đối tượng. Nếu bạn có nhiều đối tượng hơn, thì kích thước của Y sẽ còn cao hơn.
Vì vậy, hãy xem xét một ví dụ cụ thể. Đối với ô lưới này, hãy chỉ định y là gì. Vì vậy, người đi bộ giống với hình dạng của hộp neo một hơn. Vì vậy, đối với người đi bộ, chúng ta sẽ gắn nó cho nửa trên của vách tô này. Vì vậy, vâng, có một đối tượng, sẽ có một số hộp giới hạn liên quan đến người đi bộ. Và tôi đoán nếu một người đi bộ là lớp 1, thì nó sẽ là C1 là 1 và sau đó là 00. Và sau đó hình dạng của chiếc xe giống với hộp neo 2 hơn. Và vì vậy, phần còn lại của vách tô này sẽ là 1. Và sau đó hộp giới hạn liên quan đến chiếc xe. Và sau đó chiếc xe là C2. Vì vậy đó là 010. Và đó là nhãn y cho ô lưới giữa phía dưới mà mũi tên này đang chỉ đến. Bây giờ, nếu ô lưới này chỉ có một chiếc xe thì sao? Và không có người đi bộ. Nếu nó chỉ có một chiếc xe, thì giả sử rằng hình dạng của hộp giới hạn xung quanh chiếc xe vẫn giống với hộp neo 2 hơn, thì nhãn mục tiêu Y, nếu chỉ có một chiếc xe ở đó, và người đi bộ đã biến mất, nó vẫn sẽ giống nhau đối với thành phần hộp neo 2. Hãy nhớ rằng đây là một phần của vách tô tương ứng với hộp neo 2. Và đối với phần vách tô tương ứng với hộp neo 1, những gì bạn làm là bạn chỉ cần nói rằng không có đối tượng nào ở đó. Vì vậy PC là 0. Và sau đó phần còn lại của những thứ này sẽ là không quan tâm. Bây giờ, chỉ cần một số chi tiết bổ sung. Điều gì xảy ra nếu bạn có 2 hộp neo, nhưng 3 đối tượng trong cùng một ô lưới? Đó là một trường hợp mà thuật toán này không xử lý tốt. Bạn biết đấy, nếu bạn hy vọng nó sẽ không xảy ra. Nhưng nếu có, thuật toán này không có cách nào tốt để xử lý nó. Tôi sẽ chỉ thực hiện một số bộ ngắt hòa mặc định cho trường hợp đó. Hoặc điều gì xảy ra nếu bạn có 2 đối tượng được liên kết với cùng một ô lưới, nhưng cả hai đều có cùng hình dạng hộp neo. Một lần nữa, đó là một trường hợp khác mà thuật toán này không xử lý tốt. Nếu bạn thực hiện một số cách mặc định để phá vỡ liên kết, nếu điều đó xảy ra, hy vọng điều này sẽ không xảy ra trong tập dữ liệu của bạn. Nó sẽ không xảy ra nhiều, và vì vậy nó sẽ không ảnh hưởng nhiều đến hiệu suất. Vì vậy, đó là nó cho hộp neo. Và mặc dù tôi đã thúc đẩy các hộp neo như một cách để giải quyết những gì xảy ra nếu 2 đối tượng xuất hiện trong cùng một ô lưới, trong thực tế, điều đó xảy ra khá hiếm. Đặc biệt nếu bạn sử dụng lưới 19 x 19 thay vì lưới 3 x 3, bạn có cơ hội 2 đối tượng có cùng điểm giữa trong số 261 ô này. Điều đó có xảy ra, nhưng nó không xảy ra thường xuyên. Có lẽ động lực tốt hơn, hoặc thậm chí kết quả tốt hơn mà hộp neo mang lại cho bạn là nó cho phép thuật toán học tập của bạn chuyên biệt hóa tốt hơn. Cụ thể, nếu tập dữ liệu của bạn có một số đối tượng cao, gầy như người đi bộ, và một số đối tượng rộng như ô tô, thì điều này cho phép thuật toán học tập của bạn chuyên biệt hóa, để một số đầu ra có thể chuyên phát hiện các đối tượng béo rộng như ô tô. Và một số đơn vị phía trên có thể chuyên phát hiện các đối tượng cao, gầy như người đi bộ. Vậy cuối cùng, làm thế nào để bạn chọn hộp neo? Mọi người thường chỉ chọn chúng bằng tay. Chọn có thể 5 hoặc 10 hình dạng hộp neo trải rộng nhiều hình dạng khác nhau, dường như bao gồm các loại đối tượng mà bạn muốn phát hiện. Như một phiên bản tiên tiến hơn nhiều, chỉ là một bình luận nâng cao cho những bạn có kiến thức khác về học máy. Một cách tốt hơn để làm điều này trong một trong những bài báo nghiên cứu IOLO sau này là sử dụng thuật toán K-means để nhóm các loại hình dạng đối tượng mà bạn có xu hướng nhận được. Và nếu bạn sử dụng điều đó để chọn một tập hợp các hộp neo đại diện điển hình nhất cho có thể là nhiều, có thể là hàng chục lớp đối tượng mà bạn đang cố gắng phát hiện. Nhưng đó là một cách nâng cao hơn để tự động chọn hộp neo. Và nếu bạn chỉ chọn bằng tay nhiều hình dạng khác nhau, mà hợp lý của bạn trải rộng tập hợp các hình dạng đối tượng mà bạn mong đợi phát hiện. Một số cái cao gầy, một số cái béo trắng, điều đó cũng sẽ hoạt động hợp lý. Vậy là xong phần hộp neo. Trong video tiếp theo, hãy lấy tất cả những gì chúng ta đã thấy và kết hợp nó lại với nhau thành thuật toán IOLO.